theo dự tính ban đầu á, là sau khi ở Manila 3 tuần thì mình sẽ bay qua đảo của Cebu, nhưng mà vì Cebu động đất nên là lịch trình mình thay đổi. Và bà cảm thấy sợ nên bà nói với ông là không, bà không muốn đi qua Cebu nữa. Giờ ông làm sao? Thì đương nhiên là ông phải chiều bà rồi chứ ông còn làm sao nữa. Thì ông sẽ đổi chương trình, ông đã đổi chương trình để bay qua Bangkok sớm 8 ngày. Thì trước khi đến một nước mới đó, đương nhiên mình cũng phải coi thủ tục của họ cần cái gì. Thì Bangkok thì rất là đơn giản đối với những người có quốc tịch Mỹ, không có cần visa. Nếu mà ở dưới 60 ngày, ông bà sẽ ở các thành phố khác nhau cộng lại là 51 ngày, nên là không cần xin visa. Và nước Mỹ cũng không có nằm trong cái danh sách có yellow fever, nên là cũng không cần phải chích ngừa luôn. Mà mang tiền, mang bạc á, thì Thái Lan cũng không có hạn chế luôn, muốn mang vô bao nhiêu mang, muốn mang ra bao nhiêu mang. Xài cho nó hết tiền rồi ra. Vậy đi nha, quyết định vậy. Thì cũng giống như Philippines, nó có cái website mình phải vô để mình điền cái đơn này để cho chính phủ Thái Lan biết cái chuyến bay của mình vô, chuyến bay của mình ra, để họ thấy đúng là thật sự dưới 60 ngày. Thì mình có thể điền trong vòng 3 ngày trước khi mình đến, hoặc là nếu mà mình xuống đến phi trường mình mới điền luôn thì cũng được. Nhưng mà làm sao làm phải điền trước khi họ cho mình ra khỏi sân bay. Thì sau khi làm xong các thủ tục hải quan đó, rốt cuộc ông bà cũng ra được đến phía ngoài của phi trường Thái Lan. Đây là cái hình đầu tiên ông bà chụp ở Thái Lan đây. Đẹp không? Đẹp không? Thì cái chuyện đầu tiên ông làm ở Thái Lan là đương nhiên là ông đi rút tiền. Thì gì đói bụng. Bà đói bụng rồi. Thì ông đi rút tiền để coi là chắc chắn là không có chuyện gì. Thì nếu mà các cháu nhớ là lúc mà ở Manila ông bà có bị trục trặc, tại vì cái cô làm việc ở Chase, cổ quên đổi cái thẻ ATM của ông qua là International Use, thành ra ông không rút tiền được. Nhưng mà sau đó thì cũng xong xuôi. Thì đến Thái Lan rút tiền thì không có chuyện gì. Thì cũng giống như là bên Phi, họ cũng tính mình cái tiền xài ATM của họ là tính là 250 baht. Bên kia thì tính 250 peso, thì cũng là 250, nhưng mà 250 baht đó thì nhiều hơn là 250 peso, tại vì bên tiền Thái cái cao giá hơn của tiền Thái là khoảng 32 baht là 1 đô la Mỹ, nên là tính ra đó là khoảng 7 đồng mấy. Thì nhìn trên cái màn hình này mà ông chụp của ATM á, thì nó có hai cái cột khác nhau. Cái cột bên trái đó là cái cột tính tiền bằng Phi, là mình sẽ rút ra được 20.000 baht. Nó tính tiền phí 250 baht nữa, là tổng cộng là 20.250 baht. Cái cột bên phải á, là nó đổi tiền cho mình. Thì nó có cho mình rút bằng tiền Mỹ hay không á, thì ông không biết. Nhưng mà mình không nên dùng cái cột bên phải này, bởi vì nó sẽ tính thêm cái 5.5% đó nữa. Thì mình không có muốn trả cái phần 5.5% làm gì. Tại vì 20.250 baht đó là tính ra là có 628 đồng tiền Mỹ thôi. Nên là mình đâu có muốn trả trở thành 667 đồng tiền Mỹ để làm gì. Nên là ông chọn cái cột bên trái, là nhà băng là cũng trừ ra 628 đồng tiền Mỹ, đúng như là mình tính. Nhưng mà được một cái lợi nữa, tại vì mình xài thẻ của Chase, nên là một vài ngày sau họ trả lại cái phần tiền phí, là cái phần 250 baht đó, họ trả lại thành là 7 đồng 76 cent của Mỹ. Anh rút tiền rồi phải không? Xong rồi phải không? Rồi giờ mình phải đi tìm đường để mà đón xe đặng mà đi về cái chỗ nghỉ chứ, đi sáng giờ cũng mệt rồi đó. Đúng rồi. Thì ở Bangkok này thì có 4 hệ thống vận chuyển chính. Hệ thống nó có 3 đường line BTS. Thì cái BTS là tắt từ cái chữ là Bangkok Transit System. Cái Skytrain của nó là nó đi ở phía trên. Xong rồi ngoài ra nó còn có hệ thống MRT là Mass Rapid Transit, là nó đi ở dưới đất. Và có Bus Rapid Transit System là BRT, là hệ thống xe buýt. Và cái cuối cùng là Airport Rail Link là ARL, là đi chủ yếu từ phi trường đi ra thôi. Thì để đi về khách sạn là ông bà phải đi qua hai hệ thống. Không có đi cái Skytrain, nhưng mà đi cái thứ nhất là cái Airport Rail Link, xong rồi sẽ bắt qua cái MRT. Thì đây là ảnh của bà đang đứng đợi ở trước cái xe đầu tiên đó, là cái hệ thống Airport Rail Link á, là mình sẽ
đi đến cái chỗ kia rồi mình bắt qua cái hệ thống thứ nhì. Thì cái đường thứ nhất này sẽ đi 30 phút mà giá tiền thì rẻ hơn là đi bên Nhật. 30 phút của nó mình đi tốn có 35 baht, tức là chỉ hơn 1 đồng chút xíu chắc chừng 1 đồng 10 cent hay là cái gì đó. Nên là mấy cái hình ảnh đầu tiên mà ông quay được khi bắt đầu mình ngồi trên cái xe điện để mà đi cái chặng đầu tiên, thì cảnh đồng quê đẹp giống như Việt Nam. Và sau đó là xuống cái chuyến đó để đi cái chuyến thứ hai nữa thì bà nói đói bụng quá, nên ông nói ô chỗ này thấy thịt nướng ngon quá nè, ghé mua ăn đi. Chèn ơi thịt ngon quá thì ngon. Đây là vừa mới từ cái trạm xe điện đầu tiên ra, rồi đón thêm một cái nữa, nhưng mà bà đói bụng rồi nên là bây giờ mình thử cái món đường phố đầu tiên đây. Cái món này là heo nướng hả em? Thì họ bán 2 cây như vậy là bao nhiêu tiền em? 24 baht. 24 baht. 24 baht là khoảng chừng 75 cent của Mỹ. Đó. Món ăn đầu tiên của Thái ngon ở ngoài đường phố. Ngon. Hy vọng là bà sẽ không bị Tào Tháo rượt giống như là đồ của Phi. Đây là món thứ nhì và món thứ ba ông bà thử. Thì cũng gần cái cửa hàng đó thôi. Thì cái này là giống như là xí mại của mình, là 7 miếng hả em? 7 miếng là 40 baht, là khoảng chừng 1 đồng 3 của mình. Còn bên này là cái hồi nãy là phải dùng cái điện thoại để nói chuyện với ổng, cái điện thoại dịch ra cho ổng nghe. Thì ổng nói là trong này là có nhân cua, thì một cây như vậy là 50 baht, tức là khoảng chừng 1 đồng 6 của mình. Đó, bà thử một cái xíu mại nè, ngon không bà? Bà có cảm nghĩ sao? Thank you. Cái này là chả cá. Ổng tặng, ổng thấy mình mua 2 món. Bán gì à? Thank you. Mình mua 2 món, ổng tặng cho 1 miếng chả cá ăn chơi. Đó, bà có đồ ăn vô bà mới đi nổi nữa. Cái này thì cay. Bây giờ đến ông thử nha. Đang đói bụng ăn cũng được ha. Thử đi cay nè. Là chả cua hả? Cái này là theo ổng nói là có cua ở trong. Thì ổng chiên sơ lại xong rồi ổng cắt ra từng miếng, ổng cắm cái đũa vô cho mình ăn thử. Chiên giòn. Chiên giòn lại. Đó, chiên giòn lại. Thì 50 baht một cây dài đó thì cắt ra được mấy miếng giống vậy em? Ngon á. Vậy thì chắc ông bà sẽ đổi kế hoạch nha, sẽ ở Thái Lan luôn, không có đi Mã Lai, không có đi Việt Nam, không có về Mỹ nữa, ở Thái Lan luôn. Sau khi ăn mấy miếng thịt rồi nó nướng ngon quá rồi, bây giờ là có sức để đi tiếp cái chặng thứ hai. Thì chặng thứ hai cũng ngắn, đi khoảng chừng 20 phút. 20 phút rẻ, có 25 baht thôi, tức là khoảng 80 cent của Mỹ. Rồi bắt đầu là đi ra khỏi trạm thì đi về chỗ mình ở, nhưng mà cũng không có xa, đi bộ thì được đó, nhưng mà đường nó đang sửa nên là không có đẩy vali được, nên cuối cùng phải bắt xe Grab để đi. Đây là đến cái khu Airbnb của ông bà ở đây. Đi vô cái con hẻm nhỏ này. Là cái này là một trong những cái unit trong cái tòa nhà bự này. Thì họ cho mình một cái code trên cái này. Đó, mình bấm cái code vô thì mình lấy chìa khóa được. Rồi xong mình đi vô nhà. Đây vừa mới vô tức thì đây, đồ đạc còn chưa có unpack. Đó, bà ngồi đó nó bật rồi đó. Đó thì phòng này thì đẹp hơn phòng ở bên Manila. Thì ở trong này có như thế này, có tủ lạnh, có freezer nữa, có một cái microwave nhỏ, có một cái chỗ để mình nấu ăn, cái cắm điện vô thôi.
lò nấu nước thì thôi. Trong này thì cũng đơn giản là chỉ có một cái phòng tắm như thế này đó. Cũng có quạt và có AC. Cái AC thì ông chủ nhà ông dặn là mình set 27 độ thôi, chứ nếu mà set lạnh hơn á thì nó sẽ chảy nước ra ở phía dưới này. Nên là 27 độ mà mình bỏ quạt lên là thoải mái rồi. Thật sự là ông cũng không có muốn cái nhiệt độ quá lạnh so với ngoài, đi từ ngoài vô trong nó mình không có thể bị bệnh, nên là 27 độ là ông nghĩ là cũng đúng đó. Vậy thôi nha, rồi có gì rồi sẽ quay tiếp. Vậy đến đây là ngưng cái video đầu tiên ở Bangkok lại nha. Ông bà sẽ ở đây 15 ngày nên sẽ còn rất là nhiều hình ảnh của Bangkok, thì sẽ làm thêm những video sau.